niệm 20 năm ngày thành lập công ty. Tôi xin chân thành gửi lời cảm ơn, những lời chúc tốt đẹp với toàn thể nhân viên công ty, khách hàng, đối tác, bạn bè, gia đình. Chúng ta có nhiều sức khỏe, hạnh phúc, luôn tràn đầy khí thế, phát triển ổn định, vững bước thành công. Xin chân trọng cảm ơn. Chúc mừng và cảm ơn sự hiện diện của ông Chí Hào trong buổi tối hôm nay.